Anh người Đức hỏi mình câu này trong buổi phỏng vấn APS. Đại diện một công ty Đức đến Việt Nam để bàn về cơ hội hợp tác và đối tác người Việt Nam mời họ đi ăn tối. Vậy điều này có thể được coi là lãng phí không? Nếu là bạn thì bạn sẽ trả lời câu hỏi này như thế nào? Nếu bạn muốn biết câu trả lời của mình thì đón xem video này nhé! Hôm nay mình muốn chia sẻ về trải nghiệm phỏng vấn APS để đi du học thạc sĩ tại Đức. Hy vọng video này giúp cho các bạn có thêm thông tin về quá trình phỏng vấn APS và giúp cho các bạn có thêm động lực trong quá trình nộp hồ sơ đi du học tại Đức. Trước khi kể cho các bạn nghe câu chuyện về buổi phỏng vấn APS thì mình có 3 điều cần lưu ý. Thứ nhất, phỏng vấn APS có nhiều loại và mình phỏng vấn loại đi du học sau đại học ở Đức, có nghĩa là phỏng vấn để đi học thạc sĩ, đi học ở PhD. Thứ hai, câu hỏi phỏng vấn APS sẽ khác nhau tùy theo ngành. Và do đó mình muốn chia sẻ một chút về ngành học của mình. Mình là gái Bách Khoa. Mình tốt nghiệp cử nhân khoa quản lý công nghiệp của Đại học Bách Khoa Thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 4 năm 2018. Thứ ba, mặc dù trong video này mình nói bằng tiếng Việt, nhưng trong buổi phỏng vấn thì bạn có thể chọn một trong hai ngôn ngữ, tiếng Đức hoặc tiếng Anh. Mình chọn tiếng Anh. Quay lại buổi phỏng vấn APS của mình. Buổi phỏng vấn diễn ra vào tháng 11 năm 2018. Ban đầu thì mình được mời vào một phòng để làm bài thi viết. Mặc dù mình không còn nhớ rõ có bao nhiêu câu hỏi trong phần thi viết, nhưng một trong số những câu hỏi đó là liệt kê những phương pháp để xác định dự án nào đáng đầu tư. Thì mình liệt kê ra những phương pháp như Return on Investment, Payback Period, Net Present Value, và mình sử dụng những con số cung cấp trong câu hỏi để tính toán Payback Period. Sau khi hoàn thành phần thi viết thì mình được mời vô một vòng khác để bắt đầu phần thi nói. Có hai anh phỏng vấn người Đức ở trong phòng. Một anh đặt câu hỏi và người còn lại là ghi chú. Anh người Đức bắt đầu với câu hỏi về một từ viết tắt HCMUT mà mình sử dụng trong CV của mình. Thì mình giải thích đó là Hồ Chí Minh University of Technology, tên trường đại học của mình. Và sau đó thì buổi phỏng vấn diễn ra suôn sẻ. Nhưng nếu có cơ hội làm lại một lần nữa thì mình sẽ hạn chế viết tắt, hoặc nếu có viết tắt thì mình sẽ ghi chú rõ ràng từ viết tắt đó có nghĩa là gì, để mình đỡ mất công, hoặc là để anh phỏng vấn đỡ mất công hỏi một lần nữa. Sau đó thì anh hỏi về những thông tin cơ bản như là lý do tại sao mình muốn đi học ở Đức và ngành học nào mình dự định học ở Đức. Thì mình trả lời là mình đã có cơ hội được đi trao đổi ở Đức trong vòng 6 tháng và mình rất thích môi trường học ở Đức. Về ngành học thì mình muốn học Master International Management, và hai trường mình có ý định nộp hồ sơ đó là Hochschule Furtwangen và Hochschule Heilbronn. Sau đó là tới phần phỏng vấn chuyên ngành. Câu đầu tiên anh nó hỏi đó là định nghĩa lãng phí trong sản xuất. Có những loại lãng phí nào trong sản xuất? Thì câu trả lời này rất dễ, easy peasy. Câu này có trong đề cương, mình trả lời trong vòng 5 nốt nhẹ. Sau đó thì anh đã đặt một tình huống mà mình đề ra ở ngay đầu video. Đại diện công ty Đức đến Việt Nam để bàn về cơ hội hợp tác và đối tác người Việt Nam mời họ đi ăn tối. Vậy điều này có thể được coi là lãng phí không? Tricky question, câu nào không có trong đề cương. Thì lúc đó thì mình mới suy nghĩ một hồi và mình trả lời tùy. Sau câu trả lời của mình thì mình thấy hai cặp mắt tò mò từ hai người phỏng vấn. Thì mình mới trả lời tùy thuộc vào văn hóa, cách ứng xử và pháp lý của công ty. Nếu như ở Đức điều này có thể được coi là lãng phí nếu như về vấn đề pháp lý công ty họ không cho phép, hoặc là người Đức có xu hướng muốn đi thẳng vào bàn về vấn đề kinh doanh. Nhưng nếu ở Việt Nam, người Việt Nam mình thì rất là hiếu khách. Nếu như điều đó không vi phạm quy tắc ứng xử hoặc không vi phạm quy tắc pháp lý gì ở công ty, tại sao không? Sau phần giải thích của mình thì mình bắt gặp một nụ cười của anh người Đức, người mà ngồi ghi chú nãy giờ. Mặc dù nụ cười đó chỉ có 2 giây thôi nhưng mà mình bắt được. Và mình quay qua anh hỏi một câu: tại sao anh lại cười?
Anh không đồng ý với câu trả lời của tôi hả? Anh đã nhìn mình với một ánh mắt rất ngạc nhiên. Chắc trước giờ chưa có ai tra khảo người phỏng vấn như mình làm. Anh đó trả lời với một nụ cười khác và nói là "It's an interesting answer." Sau khoảng 1 tuần thì mình nhận được kết quả APS. Sehr gut. Mình rất vui khi nhận được kết quả như vậy và bắt đầu quá trình nộp hồ sơ đi học thạc sĩ tại Đức. Nếu các bạn có thắc mắc gì về APS hoặc quá trình nộp hồ sơ đi du học tại Đức thì comment bên phía dưới nhé. Nếu các bạn có để ý trong video thì mỗi lần mà mình muốn nói thứ nhất, thứ hai, thứ ba thì mình sẽ để ngón tay như thế vậy. Thứ nhất, thứ hai, thứ ba. Nhưng mà người Đức làm khác nha. Người Đức làm thứ nhất, thứ hai, thứ ba.